cùng hôn chia tổ trung ta chín tu po cu giờ nghe gì họ cùng giờ con dừng kết có chínวันนอชิลูเฮาชิเกตูปืออีตูตูลอลูตุนดาตุดาลูตุยาวโวลูเนยกาเสียตูดูเสียให้เดียนกูอย่ามองตายอ๋อดูชัวร์ละกูดีจ้ากูเจตามอละกูเจยอกูดาช่วยยาบอกกูบอกหมดล้ออีกอยากกินลูจิดีของกูเน่งท้อกูตีนเน่งจ้าไปตอนกะฮะกูเน่งปวดจัวกูเคียดกันทุกเคียดกะฮะยกกูตอกาตัวเจ้าฟ้าต่อบาพอเสียเทียบเขาเสียตัวตาเต้ตัวไทยเต้ว่าลูเนยยังปฏิบัติเย่เย่ดูเสียให้เดียนกูอยากมองได้พอดูชัวร์ละกูดีจ้ากูเจตามอละกูเจยอช่วยยาว่ากูบอกหมดล้อไปมุยอคงกันดูเสียยอมเมกาโยกานาดาต้องดูกูคาต้องเลยมันเด็กก็ยอโซดูเสียให้เดียนกูอยากมองตายพอดูชัวร์ละกูดีจ้ากูเจตามอละกูเจยอช่วยยาว่ากูบอกหมดล้อnhớ rồng xoáy trong này chỉ có tên là cha trong họที่ชวนnhau tàu vào tàu chạy của lúc về hôm mai của sinh ya họ luôn nhớ luôn trong Minneapolis họ program nói ya của luôn trong Minneapolis WIXK chỉ cho sự theo bài giảng thiên tình là sát thông chuan nhớ đó ta sinh po đó cho cái phong yêu họ lưu cái trong luôn trong Minneapolis họ program này như vậy họ program về tôn chỉ cho số cho ship bảo chữ gì là thiên cha so họ luôn trong Minneapolisตัวเราเนี่ยchỉ có tên là cha cho nhớ luôn trong Minneapolis nhưng là vậy họ chỉ sinh chấp là về ship thà cho số cho nó quá tôi họ chỉ sinh ý từ ya Prince Corbett như thiên từ mùa Kava cái nhớ đó họ racial equity inclusion theo belonging lưu thầu của họ lưu Prince ya từ director họ cả ya từ vice president nhớ đó họ racial equity trong xuyên thì cái tên cha này cho ông nhiều gì này cho phụ nữ đó cho biết cho lòng đau đau nên đau rầu về sau này nhớ đó số cho nó hiện tại mua lá chi nó thả tan nó nói cho lý ya anh chị nên chỉ tao thì sao帮gì cho họ lưu trong Minneapolis để cho cái ba chuột này chỉ cái tên cha thì cho nó cho họ nhớ họ dùng cái này chỉ họ sát tung tao đâu cũng tu sát tung như trâu ở bên ở xa ở y bên xuống trâu ở bên ở xa ở y bên xuống nhớ đó số cái chuột nó ít bên nó tu mua Naomi tu công bên đó số cái chuột nó我找到tu朋友 Prince 贴起来的干个nhớ đó tao luôn trong mình nè bên我好里我见到nhưng nó不大，我啲睇嚟背是睇叫 Storycorps， 你要依靠我该用上我luôn trong Minneapolis xã lòng dự chế cho căn cứ là chỉ kỹ đa năng đầu cho nên chỉ có tên trả nhau luôn trong Minneapolis thì nó khá hậu hữu nhau luôn trong Minneapolis này trong này cha nên nhiều sẽ là cha có trong này cha nên bỏ thì vừa ba là cha
nó chữ nhau họ luôn trong Minneapolis giờ ba lý do luôn năng thế lý và mong thua lo đã nhau đó họ trong Minneapolis thì dùng xe đó này cho nhiều chỉ nhận này cho nhau đó cho我好累cho nhau đó chế cho弄啥都叫的是那了我找的在到呢错了就都有的路线必须他呢，你好么路弄你啥的哦，不知道了你当到的过了到那啥都要找一二倍二下，二一倍送找一二倍二下，二一倍送。Welcome Prince and Car to WIXK Mang Radio. Please help us understand who you are, what you do for the city of Minneapolis. Let's start with you, Prince. Can you tell us um, about yourself and what you do at the city of Minneapolis? 比如个 Prince 谈的呢，这个等人家说我就那的，个要领导天，然后那个我要弄中 Minneapolis，老把脚浪费变成了，我要什么讲？Yes, thank you, Michael. And it's definitely good to be here. And thank you for inviting us here. So, I am Prince Corbett. I am the director of the Racial Equity, Inclusion, and Belonging Department for the city of Minneapolis. So, I oversee a department of six other staff people. And our primary duties and responsibilities is working with all the other 26 departments and offices within the city of Minneapolis around addressing racial disparities, racial inequities, and the impacts that racism have had for Minneapolis residents, business owners, those who visit Minneapolis as well. So it's almost we're the internal consultants for all of the other departments within the city of Minneapolis. And you're a mute. Thank you. I'm so sorry. Thank you. Lúc bây giờ Prince kia từ director nhất là họ racial equity inclusion thì belong nhất là trong Minneapolis. Bây giờ họ lựa chọn đợt năng cầu trâu từ lưu sủng can và họ lựa nhất họ lúc trong Minneapolis này thì chuột chuột và cho kiến gian gian thì vừa ba làm cái việc sinh nó sẽ rồi nó bây giờ ba lý giả để của cho họ lựa cho họ chính chính chấp lời họ tuổi tận cho lựa lưu chậu và họ lựa sủng can nhất là họ lúc trong Minneapolis. Thank you so much. Ka. nhớ rằng nhiệt gì cái tin nên cha sẽ là cũng bây giờ cả và cứ trong xe nếu nó chỉ có tôn cho Prince hay Michael sĩ thả cho Storycorps cứ hồi được cho lu ilu go home who meet Minneapolis chia lu city of Minneapolis tất mà ya lu ilu organization ilu hong kai or cho the city ku ya to vice president of equity diversity inclusion access ku tu or cho ku lu go home cho be shong na ku bo Prince cho ha ulu ke dashma chia de ku holu cho the city of Minneapolis na. Thank you. Cho ka ko sa dia. Untuk sa ka lan to ko lu nya untuk Minneapolis. So thank you so much na cho cho ka. Thì theo với mô tu mùa neo mi to sai lu na thì ta ít bia thì nên dễ to cho to la chúa ja. Ở giờ thì nên chỉ thà to nó là bên mà chỉ thà đó nên cho neo chỉ sự lên tàu ý dạng cái này. Nên cho nên chỉ cái tên cha bên ta tao nó cá thiên đó Prince cái chỉ thà cho Storycorps để bên有比目子的好chỉ thà nó. Let me start with you, Prince. What does the Racial Equity, Inclusion, and Belonging Department do? Prince, Lu Sun Gan la Cha Wa Ho Lu Racial Equity, Inclusion, Theo Belonging, No Wa Za Ho Lu Lu Ho Pia Ya Chi Ho Lung Zhong. Thanks, Michael. So let me take a step back real quick. So I moved to Minneapolis in 1993 when I was 12 years old. And coming from a city, Dayton, Ohio, that is very black and white, coming to Minneapolis, I was launched into a place where there was so many cultural experiences and differences that I wasn't used to growing up in Dayton, Ohio. And so over the course of time, I just really got interested in learning from different communities and different cultures, like really growing up. And so, what does our department do? I think it's really around helping bridge the understanding of different communities and cultures and the impacts that government have had on
certain communities and cultures when it comes to policy decisions that are being made, programs that are being developed. So our work is primarily in helping support all the other departments within the city around how are we working to reverse racial disparities within the city of Minneapolis? How are we looking at allocating resources to communities that most need those resources as we look at the data around certain programs and et cetera? 太真的，我估那些估老早论中明年不是老大，我还哦老头估么高兴，老早早到路我认识我你么这种还能天能到好能要我给，诶，别做好旅游的好，我 racial equity inclusion 特别老要，老么把提高提高还的 racial disparity 要的好，叫能到路我。community 哈老还能要到好论中 Minneapolis，诶，莫里单超叫 department 那到叫我好论能到要到好路顺干要好论中 Minneapolis 那里，被有18啊，那么个被8就到处错还能要到论中 Minneapolis 讲呢，话我是路啊，个了鸟个说到莫分就一样个里天，莫那刚好湖一样个里，这错还能要我给。被路正好旅游点，也被母就给个出错路啊，还能了莫说要好，那就这给这几些还在巴黎没被省，也好的要有把到的被路至少讲你天老天错还能错到点能，你天里莫分就啊，天把火石路人家都路上没样子。Prince, are there any specific programs or project you work on with the Hmong community specifically? 我们就给把住了，给了我把那边变成我个，第二个把本人我就种了我把到种红色的。Michael, to answer your question honestly, within our department, not specifically with the Hmong community. However, I will share with you that this project that we have with Storycorps is about capturing people's stories about the impact of George Floyd's murder and the racial reckoning and unrest that happened after the murder of George Floyd. And within the city of Minneapolis, I've also shared, so the world knows Minneapolis a lot because of the murder of George Floyd, but with inside of the city, there's been a lot more incidents around police violence against communities of color. And I bring up I remember back in the days, it was 2006 when Fong Lee was murdered by Minneapolis police, right? So I bring up to leaders that this issue that we're talking about is not just about Black communities and Black residents, but it is about all of our communities. And when we look at some of the incidents that happen that caused us within the city of Minneapolis to have the response that we have, it wasn't just George Floyd. There was Fong Lee, and I remember last year, I believe it was Yi Zhang over in the city of St. Paul that was killed by police. So the conversations around police reform, the impacts of police violence to communities is not just about the impacts of Black community, but how it impacts us all. And when police violence happens in other culture communities, we need to be showing up and being present for those communities as well as it impacts people. I think Michael may have frozen. I agree. Trên gió gió lu chê mong nhớ sâu tròn, lu chê so xiêu quam long nhớ bùa hà rong, bỏ giờ lâu lâu râu chân đơ tu chu, nia sơ wa trái tu chi tao ca nụ,
Sa cho ma cha yo rong she o lo, giờ yo thông đã yo nhỏ cho nhị ru, để yo xin lần tiền đất chỉ lo xuân đi, sa cho ma o trâu cu muôn thứ kia, yo tiền mua ý đô, yo tiền cu tao cu sa rong na po, lúc chơi bom lông đòn. Yo dia bueno, yo dia kutao, kutan rokapo, lúc chơi bom không cánh. Đừng do gió đông blong xiong blong đông rèn, yo gió đông cho blow trên xanh nhẹ, chỉ mua phải pha chỉ muốn nắm papa. Ane tia su chỉ muốn để cô nào. Hầu lo na cha rong châu rô lô, bề bư ít san chân công tơ cha mù, họ chủ con gió cho bắp u lu chế, xa cho mà nhỏ lu nâng thao chân mê mê, yo tiền bùa ý đô, yo tiền cút tơ hô mù, cút san rong ca bồ, lu chế bom công đô. Bueno, yo te cuento, te rogapo, luché con todo y roncí. Đi nào bên mong gây lo nhau rùa mong, mùa hoa mùa trẻ đó luôn nhau plơn rong, xua y mùa TV thêm mùa tu yen. Internet đua luôn anh và mình tu mê tu lon ro luôn so tông bự ôn trời nhiên xưa nhiên lu iPhone lu anh ni nó chỉ thông ya ta lo xa cho mà ô trâu cô mua tư to yo tiền mua đi đó yo tiền cô tao mua ta lo cả luce bom londo, yo te bueno, yo te contamo, cosa proclamo. họ chỉ là cái tên cha nhất là số khối chùa cho ta tỏ ta là chùa chùa là chùa một chỉ chẳng thiết ta lên tu ta tôi là na chỉ số khối chùa nó nên thế li tuần chùa mình chỉ biết cái sự thà bắt ta là thì biết sự thà chỉ tao một biết sự thà là ở bên cái lúc chỉ chẳng là chỉ bắt ta ta tỏ cho Prince ta thà một cho hai tia cho họ lười nhớ là họ luôn trong Minneapolis bắt ta tự sự thà mình chỉ Prince can you hear me? I apologize. The internet Yes. connection to my area, the wind speed, and start to rain pretty hard. So the connection on the air was not as we want it to be. But um, please, I was listening to you, and you were talking about the impact of police violence, the Yeshong, the police reform. Please continue on from that point on. So Yes, no problem, Michael. And hope the weather gets better because I know we're all dealing with it.
But the impact of police violence doesn't just impact Black communities or American Indian communities. It impacts us all. And when we have family members, friends, loved ones from our community who are victims of police violence, it's not just isolated and it has a way of bringing us all together. So I was just sharing that I find myself educating a lot of newer leaders within the city about the impacts, because we have a lot of new leaders who are not from Minneapolis or who are new to Minneapolis. And we lost Michael again. Yeah, we did. So I'm not sure if we supposed to continue because I can actually translate what you said, um, and and we can, engage in a conversation, or I don't know if Michael wants us to wait. I do know that where I'm at, there seems to be a raging storm outside of my house. I'm actually coming to you from my home in the suburbs of St. Paul, and it looks pretty bad outside. So I can imagine what maybe perhaps Michael must be dealing with the weather. Yeah, my thought is, God, go for it. 'Cause I think it's live. Yeah. Yeah. Oh, he's back. Michael, có bình nói ok chị cô hai tia um 估猜哦，比較路誒Prince 係估頭次嘅估係路網之中，但是嘛頭到Michael 家落嘅嘛，估係個路嘅Prince Prince 係啲比較忙比較忙Minneapolis比較多嘅police 對冇多嘅 and Prince 係做防你現在做比較忙用嘅用嘅你係啲比較忙從 Minneapolis 做好比較多馬個比較多嘅比較多嘅 policing 多嘅嘅你哋Minneapolis 貼吧咁樣到你哋但是呢你只麼做好 Michael 弄一點比較忙你如果講好把握嘅 program 等等做忙嘅你哋去我的什麼你撒啲嘅忙用你can more the same or the problems as can do okay. Michael, can you hear us? All right. Prince, I did my very best to translate for you what you had said. Thanks, God. So God, can you share a little bit about like your role and what it is that you do at Meet Minneapolis and how you got involved with Storycorps? Sure, I'd love to. Chị cái tin nên cha sẽ đợi cụ thể hay để cụ bây giờ cả sinh va thế bây giờ nó cụ hồi cho lu công hộ cụ meet Minneapolis cụ hiện từ Vice President thì cụ hồi ba luôn trong Minneapolis um cái này nên cái chỉ hơn hình đó cái hình hình mong hình mấy cái đu có nên bây giờ nhau cái trong together nè um cái cũng chỉ Prince này hay chụp cái là oi có Storycorps Storycorps 有啲人錢興多nhau多nhau嘅人興多nhau嘅了咪家去 interview 咗了去拍咗了寧了傾了後邊嘅
le sa de ya gen hình tan le the okay ke team bam gen hình she bao he she lu ke the lu lu trong Minneapolis the um the ya lu trong that's better mi ka hu cho everybody. Okay. So Prince, I just said that, I talked a little bit about my job and what I did for Meet Minneapolis, or what I do for Meet Minneapolis, and also I talked about Storycorps and on the intention and purpose of Storycorps, bringing people together to talk about their lives, their history, their desires, and it's really the intention is creating a community that's in relationship with each other, where the people are in relationship with each other through telling their narratives, and hopefully have a better understanding of each other through the storytelling. Um, okay, all right, okay. Well, and so that's what I said. Prince, do you need to go because of the tornado warning? Technically, I should be. Yeah, what's going through my mind is just informing people like we're under severe weather right now. And that's kind of the reason kind of for I know Michael not coming in, and then we just got the safety emergency alert for the city hall. Yeah, I should actually be myself in the basement because it's raging outside. I'll just quickly translate what you just said. It's the shino more your dad your do here more law ge prince here gu ulai bai cho ha the shino le den ka be by nyoko be safe now. Okay, Prince, I think we could. Do you think sign off? I think that would be better just as a safety precaution. Okay, okay. Okay, Shinji doing you can see can I think okay, okay, I will message. Okay. All right, bye. Trên đảo lúa cho hoang cho chúa lúa trao cùng mình lòng xia bia cùng trình giòn cho có ya nữ chi luôn có muôn đến lo chỉ mua tu lòng cho cho khán lo cụ trên nhua lu có yêu muốn đời nó khi tóc lo chua nhau to có nhưng khi nước cho có chết tu san đâu nào ở đi đó cả lo đừng nhau đời nó không đau sông hoa lưu té hoa phương con đừng mong đỏ tim đỏ cá nâu chiều gió giọt gió cuốn muốn con gió gió cuốn trên tàu con đừng chỉ tóc lo luôn nhớ đời nó cứ trên tàu con
chỉ tóc lâu nhớ tình yêu thơm tao sông hoa lũ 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 té với con nắng mòn gió thì cho cá lóc chỉ đón giọt gió cuốn muốn nhớ con gió gió cuốn trên đó có hình chi tóc lâu luôn nhớ bên nhau trên đó có hình chi tóc lâu luôn nhớ bên nhau chỉ trong tóc áo chỉ có chân rong ngọc lý hoa thảo gió kể giá hoa thảo hoa cũ nhòa qua tuan chỉ có xưa chỉ dài ta nó có chỉ dẫn mua chúa mua thì mua tu mua chỉ hoa chỉ lý ya thảo bi hoa có niên chỉ trao phú ta chỉ cho biết đón chỉ có đua nó cũng có chúa lòng nhớ nó có tiếng xia chỉ lý thảo hoa cũng biết quân thầy có sự ta trả nhau trái lúa băng tia có tia ôi ya cô đồng cho đi ở từ lễ